cả các bạn, mình tên là Nguyễn Hồ Phương Anh. Hôm nay mình sẽ chỉ cho các bạn cách cắt một cái máy bay nha. Thì những nguyên liệu mình cần là một tờ giấy A4. Đầu tiên chúng ta sẽ gấp đôi tờ giấy lại. Bây giờ mình sẽ mở tờ giấy ra và dùng phần góc này gấp xuống ngay giữa đây. Và bên này cũng vậy nhé. Mình sẽ làm cho hai bên nó bằng nhau. Bây giờ mình sẽ dùng cái phần ngoài này và cắt vào đây thêm một lần nữa cho nó thẳng nhé. Và bên này cũng vậy. Bây giờ mình sẽ lật qua đằng sau và dùng phần đầu này gấp xuống dưới cho nó phần đầu này thẳng như đường thẳng nét này nhé, và vừa đủ luôn. Bây giờ mình sẽ lật qua đằng sau và dùng phần giấy này gấp vào trong, gấp vào ngay giữa nha. Đây. Và bên này cũng vậy. Mình cũng sẽ gấp vào. Rồi, bây giờ ở phần nhỏ này mình sẽ gấp nó ra ngoài đây nhé. Đó. Gấp như thế này. Và bên này cũng vậy. Và bây giờ mình sẽ để nó lại và mở cái phần này ra nhé. Mình sẽ dùng một ngón tay và để vào đây, đè nó xuống từ đây và đè nó xuống này cho nó thẳng nhé. Và bên này cũng vậy. Mình sẽ chọn một ngón tay vào và thả xuống. Rồi,
mình sẽ lật lại phần đầu này và dùng tờ giấy gấp lên, gấp cho nó thẳng ở hai góc này nha các bạn. Đây, có hai phần đây vừa sát nha, rồi mình sẽ gấp nó lên cho nó đừng có thấy cái phần trong nhé. Đó, mình sẽ chia chen nó lại, gấp bằng nhẹ. Và bây giờ mình cũng sẽ gấp đôi tờ giấy lại. Rồi, bây giờ mình sẽ gấp phần giấy này xuống để tạo ra một cái cánh nhé. Mình sẽ gấp cho nó thẳng đây. Hơi cứng một chút nha các bạn. Bên này cũng vậy, mình cũng sẽ gấp nó xuống cho nó bằng cánh bên kia nhé. Mình phải làm cho hai cánh đều bằng nha. Rồi, và bây giờ ở phần này mình sẽ gấp nó lên một chút nha. Đây, phần đuôi đây, gấp lên. Và đằng sau cũng vậy, mình sẽ làm cho nó bằng nhau nhé. Bằng nhau rồi. Và bây giờ mình sẽ mở nó ra. Và để hai phần này lên. Vậy là xong. Cảm ơn các bạn đã xem video của mình. Đừng quên like, share và subscribe trên kênh PA Channel. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video sau.